Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì theo như yêu cầu của một số bạn thì hôm nay mình sẽ dành thời gian để làm một cái video clip để hướng dẫn các bạn là chúng ta độ chế một cái bo test block từ một cái bo công suất như này. Thế thì trong lúc đi làm sửa chữa tủ lạnh thì chắc hẳn là cũng không ít anh em chúng ta gặp khó khăn nếu như không có đồ nghề để có thể chuẩn đoán được là cái máy này nó bị hư hỏng cái block hay là hư hỏng cái bo công suất, dẫn đến là cái gì, cái block của máy là không chạy được. Thế thì mình làm video clip này để chia sẻ và hướng dẫn cho các bạn, để anh em nào mà chúng ta chưa có cái đồ nghề như vậy thì chúng ta có thể tự chế cho mình một chiếc cái đồ nghề như vậy để phục vụ cho cái công việc sửa chữa được thuận tiện hơn. Thì sau đây mình xin giới thiệu cho tất cả các bạn về công dụng của cái bo test block, thì là nó dùng để làm gì. Thì như các bạn đã biết thì cái block inverter thì thường là block 3 pha biến tần, thì nó sẽ thường hư hỏng ở các cái dạng như sau. Kể cả máy thường, block thường thì mono thì nó cũng hư hỏng các dạng như vậy. Thì một là gì, nó bị hư hỏng liên quan tới cái cuộn điện, hư hỏng liên quan tới cái cuộn điện ở bên trong này của nó, có thể là gì, bị đứt cuộn điện hoặc là bị chạm trập cuộn điện. Rồi cái hư hỏng thứ hai nó bị là gì, kẹt hệ thống cơ, dẫn đến là không chạy được. Và thứ ba là có thể là chạy được nhưng mà bị tụt hơi, bị mất hơi. Thế bây giờ để mà sàng lọc được các cái nguyên nhân hư hỏng của block hay là bo công suất thì đối với các tủ thường mono thì anh em chúng ta có cách khá là đơn giản rồi, thì không nói đến làm gì. Nhưng đối với cái cái block inverter như này thì chúng ta cần phải có một cái đồ nghề thì mới giúp chúng ta có thể sàng lọc được xem là cái nguyên nhân hư hỏng thuộc về block hay là bo công suất một cách nhanh chóng và dễ dàng. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ sử dụng một cái bo công suất để chúng ta độ chế một cái bo. Thì cái bo test block này, tạm thời mình để cái block ra đây. Thế thì cái bo test block này thì mình xin giới thiệu với các bạn là nó có thể test được gì nhỉ? Nó có thể test được hầu như tất cả các block của tủ lạnh các bạn nhé, bao gồm cả block của cái tủ nội địa cũng như là tủ chạy điện 220. Thì có một số bạn thì cứ hỏi là cái bo test block có test được cái block nội địa hay không. Thì thực ra này, cái block nội địa hay là cái block 220 ấy của cái tủ chạy điện 220 ấy thì nó chỉ khác nhau về lưới điện chạy thôi. Thế còn về cái block và cái điện chạy của block cũng như là cái nguyên tắc làm việc thì nó giống hệt nhau các bạn nhé. Cho nên là cái bo test block này có thể test được tất cả các block của các tủ lạnh. Đấy, hầu như là test được hết tất cả các loại block của tủ lạnh thôi các bạn nhé. Chứ không cái mạch này chúng ta test block điều hòa là nó quá tải công suất là không lấy được các bạn nhé. Công suất của block điều hòa nó lớn. Đấy, thì cái khối IC công suất cũng như là IGBT nó không chịu được cái dòng cao như vậy. Thì đấy là mình xin nhấn mạnh lại là công dụng của cái bo này dùng để test được tất cả các block của các loại tủ lạnh gần như là hết luôn, từ nội địa cho đến là tủ nội địa hay là tủ hàng đi chạy điện 220. Đấy. Thế thì để mà làm được cái bo như vậy thì chúng ta cần phải có những cái đồ gì, thì mình sẽ xin giới thiệu cho các bạn là từng cái đồ một để chúng ta sử dụng trong cái việc chế cái bo test block này. Thì cái phương châm của mình ấy thì là mình có thể chế ra một cái bo test block xịn sò luôn. Thế nhưng mà mình nghĩ là không phải bạn nào thì chúng ta cũng có đủ cái trình độ kiến thức cũng như là cái đồ dụng cụ hỗ trợ để chúng ta có thể làm được cái bo như vậy. Thế thì mình sẽ nghĩ ra một cách là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm sao để mà tất cả các bạn đều có thể làm được, kể cả những bạn mà chúng ta còn mới vào nghề, chúng ta mới tập tành sửa chữa, chúng ta chưa có nhiều cái trình độ cũng như là cái kinh nghiệm thì chúng ta vẫn có thể làm được. Đấy, một cách đơn giản nhất, chi phí rẻ nhất, dễ làm nhất và hiệu quả nhất. Đấy là cái phương châm của mình. Thì mình sẽ hướng dẫn chung. Thế còn bạn nào mà biết rồi thì thôi, bạn nào chưa có đồ nghề cũng như chưa biết thì chúng ta có thể tham khảo thêm để tự chế cho mình những cái đồ phục vụ công việc như vậy nhé. Thế còn về vấn đề test block điều hòa thì hôm khác mình sẽ làm video clip để chia sẻ cho các bạn là chúng ta sẽ sử dụng một cái bo như thế nào để chúng ta dùng để test được cái block điều hòa giống như cái block tủ lạnh luôn. Đấy, chúng ta sẽ dùng một cái bo như thế nào để chúng ta có thể test được cái block điều hòa giống như đi test block tủ lạnh. Thì hôm nay mình sẽ làm cái test block tủ lạnh trước. Đấy, thì mình cũng còn một cái video clip chia sẻ cho các bạn về cách độ chế quạt DC 5 giây của máy inverter nữa.
Thế thì cái video clip đó thực ra thì mình đã làm rồi, chứ nhưng mà do là nó bị hư hỏng cái thẻ nhớ, thành thử ra là mình không lấy lại được. Có lẽ là mình sẽ phải quay lại. Mình hôm nào mình sẽ quay lại cái video clip đó và mình sẽ chia sẻ cho các anh em để cho nó trọn bộ cái những cái vấn đề mà các bạn cần quan tâm. Rồi, quay trở lại cái bo test lốc này thì đầu tiên mình sẽ giới thiệu cho các bạn là để mà làm được cái bo test lốc thì chúng ta cần phải có những cái gì. Thì đầu tiên là chúng ta để làm được cái bo test lốc thì chúng ta cần phải có một cái bo công suất có khả năng chạy độc lập các bạn nhé, không phân biệt là của hãng nào. Chúng ta cần có một cái bo công suất có khả năng hoạt động độc lập. Bo công suất có khả năng hoạt động độc lập là cái bo như thế nào? Là cái bo mà nó chỉ cần có cái nguồn cấp 220V và nó nhận cái lệnh điều khiển một chiều, tức là gì? Nó chỉ có một IC photo quang thôi, một IC quang thôi. Đấy, nó không có hai IC quang. Các bạn thấy ở đây model người ta có thiết kế dự phù là IC quang thứ hai này, nhưng mà do là cái mẫu model khác người ta mới dùng đến, model này người ta không dùng đến, người ta chỉ cần giao tiếp một chiều, tức là giao tiếp một chiều đấy các bạn ạ. Đấy, nó nhận lệnh một chiều tức là nó sẽ giao tiếp một chiều. Đấy, thì chúng ta sẽ lựa chọn cái bo công suất nào mà nó có khả năng hoạt động độc lập, tức là nó chỉ cần cấp điện 220 và nhận lệnh điều khiển một chiều. Thì các bạn cứ thấy là nó gì, nó có một cái IC quang giao tiếp duy nhất thôi. Đấy. Thế thì cái bo mình đang giới thiệu đây thì là cái bo của hãng Aqua. Thì các bạn sử dụng cái bo này thì thứ nhất là chi phí nó rẻ, thứ hai là nó khá là dễ sử dụng và phổ biến. Rồi thì cái bo này thì các bạn có thể mua ở trên mạng, có thể mua ở bất cứ nguồn bán linh kiện nào, hay là các bạn có thể mua ở Shopee, Lazada hay Sen Đỏ. Các bạn chỉ cần đánh vào là gì, bo công suất Aqua là nó ra thôi. Chi phí khoảng 200k, chi phí khoảng 200.000 thôi. Rồi các bạn lưu ý nhé, chúng ta chọn cái bo công suất là gì, của hãng nào cũng được, nhưng mà nó có khả năng hoạt động độc lập. Đó là gì, cái phần nhận lệnh điều khiển nó chỉ có một IC photo quang thôi, tức là nó sẽ nhận lệnh giao tiếp một chiều như này chẳng hạn. Đấy các bạn nhìn đây, đấy nó chỉ cần nhận lệnh ở chỗ này giao tiếp một IC quang là nó có thể hoạt động được các bạn nhé. Cái thứ hai là các bạn phải sử dụng cho mình một cái bo để giả lệnh điều khiển vào đây, để giả lệnh cái lệnh điều khiển vào đây. Đấy, thì chúng ta có thể sử dụng cái bo là bo tạo xung, bo tạo xung 555. Thì các bạn cũng có thể mua trên Lazada hoặc là Shopee hoặc Sen Đỏ gì đó. Các bạn cứ nhập vào là mạch tạo xung 555 thì nó sẽ ra cho các bạn lựa chọn mua. Chi phí khá là rẻ, khoảng tầm 10.000 thôi. Như vậy là chọn bộ thì chúng ta sẽ rơi hết khoảng tầm 201 cho đến 230.000 bao gồm cả phí ship. Đấy. Rồi, thế thì chúng ta cần 2 lời tư đấy. Thế đối với các bạn dùng cái bo này thì các bạn có thể gắn vào đây. Các bạn gắn một chút keo nến ở đây là rất là gọn, nằm trong một khối luôn. Đấy, các bạn thấy nó gọn chưa? Đấy. Thế khi mình hướng dẫn các bạn thì mình sẽ không gắn vào đây mà mình chỉ chia sẻ cho các bạn thôi. Thì các bạn nào làm thực tế thì sau khi làm chạy ok thì chúng ta có thể gắn vào đây như này. Các bạn bơm một ít keo nến ở đây, xong các bạn dán vào đây là ok nhá. Vì chỗ này cái mạch nó để trống, không có gì cả, rất là an toàn. Rồi, thì cái bo hiển thị 555 này thì nó có hai loại. Loại này người ta gọi là loại không có hiển thị. Đấy, còn cái loại này là cái loại này cũng là công dụng thì nó giống cái bo này. Nó cũng là gì, một cái bo tạo xung vuông 555 nhưng mà lại có màn hình hiển thị tần số, có cả chế áp điều chỉnh tần số luôn. Đấy. Và nó có một cái nút on off, tức là nút cái gì có thể tắt xung hoặc là bật xung. Đấy, thì tí mình sẽ giới thiệu sau. Thì đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn để chúng ta có thể là làm với một cái cách đơn giản nhất và chi phí là thấp nhất. Thì mình sẽ sử dụng một bo công suất và một cái bo tạo xung 555 này. Thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn từng cái vấn đề một và chúng ta hiểu biết linh kiện từng vấn đề một, rồi chúng ta sẽ tiến hành độ chế vào đây. Đấy, khi các bạn hiểu rồi thì các bạn độ chế chỉ tầm 5 phút là xong thôi nhá, không lâu la gì cả. Thì đầu tiên mình giới thiệu cho các bạn biết trước, thế là cái bo công suất này đi đã. Cái bo công suất này thì các bạn lựa chọn cho mình cái bo nó có khả năng hoạt động độc lập, đó là nhận cái giao tiếp một chiều nhá, là như vậy là cái phần bo công suất là chúng ta ok rồi. Thì các bạn để ý này, thì cái bo tạo xung 555 này khi các bạn mua về ấy, thì các bạn bóc ra đây. Thì mình lấy cho các bạn xem. Khi mà các bạn mua về ấy, thì cái bo nó như thế này. Các bạn bóc ra. Thì mình sẽ chia sẻ cho các bạn là để cho bạn nào vào sau ấy chúng ta không biết ấy, thì chúng ta sẽ chụp ảnh màn hình lại để xem cái tờ này hôm trước mình đã chia sẻ về cái bo này rồi. Thì các bạn sẽ chia sẻ xem là cái bo này nó cấu tạo như nào và chúng ta sẽ sử dụng nó ra sao.
Đấy thì các bạn nào chưa biết mà vào sau mà chưa xem video clip này thì các bạn tạm thời sẽ chụp ảnh cái màn hình cái hướng dẫn của mình ở đây. Rồi sau khi các bạn đã lưu lại rồi thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn trực tiếp trên bo như sau. Thì ở cái bo này như mình đã vẽ ở đây sẵn rồi, mình đã vẽ giống hệt đây rồi, thì các bạn sẽ để ý cho mình là nhìn từ trên xuống thì các bạn sẽ thấy đây có hai cái chiết áp. Thì cái chiết áp bên tay trái các bạn này là cái để điều chỉnh cái tần số, và cái thứ hai bên tay phải các bạn là điều chỉnh cái gì, điều chỉnh cái độ rộng xung. Thì ở trong cái phần này mình đã nói rồi độ rộng xung là gì và tần số là gì. Đấy, tiếp đến là các bạn sẽ thấy cho mình là hai cái hàng jumper này người ta có 4 vị trí cài. Ở đây mình cũng đã vẽ rồi, mình cũng giải thích cho các bạn là vị trí 1 thì tần số phát ra đầu ra là bao nhiêu đến bao nhiêu Hz, từ bao nhiêu, từ 1 đến 50 này, từ cái vị trí số 2 là từ 50 đến 1 kHz này, 3 này. Rồi đấy thì các bạn sẽ lưu ý cho mình là khi các bạn mua về thì mặc định người ta đang cài jumper ở vị trí số 1 phía bên tay trái các bạn. Đây như này đây. Các bạn thấy là người ta cài vị trí số 1. Ở đây các bạn thấy có 3 cái chân cắm. Thì người ta sẽ ghi cho mình rồi. Chân bên trái ở cùng là chân out, tức là tín hiệu phát xung ra là chân out. Đấy. Chân ở giữa là chân GND, tức là chân mát. Đây các bạn nhìn rõ chưa? Nó hơi bóng một tí. Đấy, cái chân ở phía bên tay phải các bạn sẽ ghi là VCC, tức là chân cấp nguồn. Thế thì cái bo này nó sẽ hoạt động như nào? Thì chỉ cần chúng ta cấp về cho nó một cái nguồn điện ở chân GND và chân VCC này, một cái nguồn điện từ 5V đến 15V là nó sẽ phát ra ở cái chân out này một cái tần số. Đấy, cái tần số tùy thuộc vào cái tần số phát ra này tùy thuộc vào chúng ta đang để jumper ở vị trí số mấy và chúng ta chỉnh chiết áp này như thế nào. Thế thì mặc định các bạn mua về thì chúng ta sẽ nó để ở cái gì? Ở cái vị trí số 1. Đấy là mình giới thiệu cho các bạn về cái bo như vậy, về cái bo tạo xung. Thứ hai là mình giới thiệu cho các bạn kỹ hơn về cái bo công suất này. Thì cái bo công suất này thì nó bố trí như sau. Ở đây các bạn thấy là có hai cái rắc to và hai cái rắc nhỏ trong cái vị trí này. Thì đây là hai cái rắc cấp nguồn 220 các bạn nhé. Thì hai cái rắc này thì nó giống nhau, nó mắc song song nhau, để cho các bạn là tại sao nó lại phải làm hai cái rắc như này mà không làm một cái. Thì nếu mà chúng ta đơn thuần chỉ cấp chạy thẳng luôn thì chúng ta cấp nguồn ở hai cái chân này cũng được, mà cấp nguồn hai chân này cũng được các bạn nhé. Thì người ta làm hai cái rắc này mục đích là nếu như người ta lắp một cái dơ le nhiệt để bảo vệ lốc máy ấy, thì người ta sẽ mắc nối tiếp hai cái chân này vào con dơ le nhiệt, để sau đó người ta cấp nguồn hai chân ngoài cùng và người ta mắc nối tiếp hai cái chân này vào cái dơ le nhiệt để làm gì? Để khi mà cái lốc nó bị nóng quá, cái dơ le nhiệt nó ngắt ra thì nó bị mất nguồn cái bo này. Đấy, mục đích của người ta là như vậy, cho nên người ta phải làm hai cái như này. Đấy, thế còn chúng ta làm cái bo test block thì chúng ta sẽ cấp nguồn thẳng vào đây luôn, chúng ta sẽ cấp vào 220 vào hai chân này, hoặc là hai chân này các bạn, hai cái này mắc song song nhau các bạn nhé. Tức là hai chân này cũng được mà hai chân này cũng được. Đấy, chúng ta chỉ sử dụng một trong hai thôi. Tức là một là cấp nguồn vào hai chân này, hai là cấp nguồn vào hai chân bên này. Đấy, chứ chúng ta không được cấp một chân bên này một chân bên này, mà nhỡ là bị lộn pha là bị chập các bạn nhé. Mà chúng ta sẽ lựa chọn cấp nguồn 220 là một là cấp hai chân này, hai là chúng ta cấp hai chân này. Đấy, cấp chân này thì bỏ chân này, mà cấp chân này thì bỏ chân này nhé. Rồi, thứ hai thì hai cái chân nhận lệnh này, hai cái chân mà này là nó là hai cái chân sẽ nhận cái tín hiệu điều khiển từ mạch bo điều khiển, cũng như là từ cái bo chúng ta sẽ độ chế, và nó sẽ hoạt động cái bo này để cho cái block này nó xuất lệnh điều khiển cái điện áp ra ba cái chân UVV kép ở đây. Ba chân UVV kép này dùng để cắm ra cái block các bạn nhé. Thì để cho cái vi điều khiển ở đây, vi xử lý đây, nó xuất lệnh ra để điều khiển IGBT ở đây, cấp điện cho ba chân UVV kép này, thì nó sẽ nhận vào cái gì? Nhận vào cái đầu vào này là có cái tần số là gì? Từ 50Hz trở lên, tức là trên 50Hz cho đến này 300Hz là nó sẽ nhận một cái tần số vào đây, một cái dao động có tần số là từ trên 50Hz cho đến 300Hz thì nó sẽ xuất lệnh ra điều khiển ba chân UVV kép này có điện áp. Rồi, thế thì sau đây mình sẽ tiến hành hướng dẫn các bạn chúng ta sẽ độ chế cái bo tạo xung 55 loại không có hiển thị này và cái bo này trước. Rồi sau đấy mình sẽ hướng dẫn các bạn là chúng ta sử dụng đến một cái bo 555 có hiển thị này sau. Mình sẽ giới thiệu về cái bo này sau. Mình sẽ giới thiệu cái bo này trước để cho những bạn nào thứ nhất là chúng ta không có dụng cụ hỗ trợ cũng như là không có điều kiện kinh tế thì chúng ta ai cũng có thể làm được, vì nó chi phí rất là rẻ và rất là dễ làm. Rồi, sau đây mình sẽ tiến hành
Rồi các bạn nhớ lưu lại chưa? Lưu lại cái hướng dẫn của mình đã vẽ ra cái bo nhỏ, bo 555 không có hiển thị này chưa? Rồi các bạn nào chưa lưu, chúng ta lưu nhanh tay để mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ lai chế. Rồi, đầu tiên thì chúng ta sẽ phải cấp nguồn cho cái bo này và chúng ta đi tìm xem là cái nguồn cấp. Chúng ta sẽ lấy nguồn cấp ở đâu để nuôi cái bo này, để nó nuôi cái bo này. Thế đầu tiên mình sẽ cấp nguồn 220 vào đây. Chúng ta sẽ kết nối jack cấp nguồn này. Thì các bạn khi các bạn chế đồ cho mình thì các bạn có thể hàn trực tiếp để cho nó đảm bảo nó không bị lỏng, thì các bạn có thể hàn trực tiếp, còn mình hướng dẫn thì mình có thể cắm jack thôi. Rồi, mình sẽ cắm cái jack nguồn cấp 220 vào đây. Thì ở trên cái bo công suất này thì các bạn cứ để ý cho mình là ở đây có mấy con tụ hóa đầu ra, đây là cái bên áp xung của nó. Thì đây nó có mấy cái cuộn, mấy cái tụ lọc nguồn đầu ra. Thì các bạn để ý là nó sẽ có con tụ này là cấp nguồn 5V hoặc là tụ này lọc nguồn 15V. Thì chúng ta sẽ sử dụng một trong hai nguồn này đều được. Nếu các bạn sử dụng nguồn 15V cũng được mà nguồn 5V cũng được, nhưng theo mình là cái bo này thì nó cho phép hoạt động từ 5V đến 15V. Nhưng mà nhà sản xuất người ta khuyến cáo là các bạn chạy nó ở cái độ bền tốt nhất, đó là nguồn 12V, nguồn cao nhất là 12V. Như vậy thì trong cái bo này để mà lắp cho nó phù hợp, đảm bảo độ bền cũng như là tính kỹ thuật, thì mình sẽ lắp vào cái nguồn 5V luôn. Thì chúng ta sẽ cấp điện vào đây và chúng ta sẽ đo thử xem con tụ nào là con tụ cấp nguồn 5V và con nào con cấp 12V các bạn nhé. Rồi sau đây mình sẽ cấp điện và đo thử cho các bạn xem. Rồi đầu tiên mình sẽ cấp nguồn cho bo. Thì các bạn khi độ chế các bạn cũng làm như vậy. Rồi mình sẽ tiến hành đo. Đầu tiên mình sẽ đo con tụ to này trước. Các bạn thấy là sao? Ở đây có điện áp là 4,8V. Đấy, theo đồng hồ hiển thị thì các bạn sẽ thấy là 4,8V. Chúng ta sẽ đo con tụ bé bên trong này, con tụ nhỏ trong này. Con tụ trong này là nguồn cấp 15V, hiện tại mình đang đo được thì nó đang khoảng tầm 17,47V. Rồi, như vậy con tụ to bên ngoài này là con tụ cấp nguồn 5V các bạn nhé. Đấy, chúng ta sẽ đo ngay vào con tụ hóa ấy, là cách nhanh nhất để chúng ta tìm nguồn. Rồi, như vậy là con tụ to này là nguồn cấp gì? 4,8V, tức là 5V. Rồi, các bạn sẽ kiếm cho mình một cái dây điện các bạn hàn vào, hoặc là các bạn làm một cái dây sẵn như này. Một cái dây nó có cái rắc cắm 3 chân như này để chúng ta cắm cho nó tiện cũng được, hoặc các bạn hàn trực tiếp lên cái main mạch này cũng được. Cách nào tùy theo các bạn. Thì ở đây mình quy cái rắc này mình đã kiếm có sẵn 3 dây như này. Dây màu đỏ là dây VCC, dây đen là dây GND và dây trắng là dây out. Thì mình sẽ cắm đúng cái vị trí trên bo mạch của cái bo 555 này. Thì cái vị trí ngoài cùng nó ghi là VCC, giữa nó ghi là GND và bên tay trái này ghi là out, thì mình sẽ cắm theo đúng vị trí mình giới thiệu như vậy. Là cái dây đỏ này là cấp nguồn dương này, dây đen là dây mát này, và dây trắng là dây xung phát ra là tín hiệu out này. Rồi thế thì mình sẽ tiến hành hàn vào cái bo mạch này như này. Đầu tiên là cái dây dương cấp nguồn VCC này, các bạn hàn vào chân dương tụ cho mình. Rồi các bạn hàn vào dây dương tụ cho mình. Tiếp theo là cái dây đen là dây mát, thì các bạn cũng hàn cho mình. Thì các bạn nhớ là cái dây đen này các bạn hàn thêm một cái sợi dây phụ nó bên cạnh cho mình. Để mục đích để làm gì? Thì lát nữa chúng ta sẽ biết là nó làm gì luôn thôi. Các bạn sẽ hàn cho mình thêm một sợi nữa giống như vậy cùng vào chân mát. Các bạn hàn chân mát tụ thì các bạn hàn cái dây đen để cấp nguồn cho cái bo này. Dây đen cấp nguồn cho cái bo này thì các bạn sẽ hàn thêm cho mình một sợi nữa là thành 2 sợi cùng chân mát. Ok. Đấy. Như vậy là gì? Như vậy là cái chân mát là chúng ta đã, như vậy là chúng ta vừa hoàn thành cái việc là chúng ta sẽ cấp nguồn cho cái bo 555 này rồi, bằng cái dây đen đỏ này rồi. Thế thì cái dây chúng ta vừa hàn thêm vào chân mát ấy, thì các bạn để ý là cái chân nhận lệnh này
Thì trên cái chân mà nhận cái tín hiệu điều khiển này thì người ta ghi là gì? Một chân ghi là GND. Đây các bạn nhìn rõ nhé, người ta ghi ở đây, mình quay gần cho các bạn xem này. Đấy, để máy nó lấy nét đó, các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ GND đây chưa? Và bên này các bạn sẽ nhìn thấy chân này, cái chữ này nó ghi chữ gì? Chữ in. Tức là người ta thiết kế ở đây là chân này sẽ là chân mát và chân này là sẽ là chân tín hiệu xung. Thì theo mình thì các bạn có thể hàn đúng như vậy cũng được, hoặc các bạn hàn có thể các bạn hàn gì? Các bạn hàn đổi nhau cũng không sao, vì cái này nó là độc lập các bạn nhé. Nó là độc lập cho nên các bạn có thể hàn đúng hoặc hàn linh tinh, tức là hàn chân nào cũng được. Thế thì mình sẽ hàn trực tiếp vào cái chân này luôn. Mình sẽ hàn cái chân mát vào đây luôn. Chân mát vào bên người ta ghi ngờ đây là mình hàn theo đúng thiết kế, còn nếu các bạn có thể hàn linh tinh nó vẫn chạy được bình thường các bạn nhé. Vì cái chân này là nó hoạt động gì? Độc lập, không liên quan. Nó hoạt động độc lập, không liên quan tới bên trong mạch, nó qua IC quang rồi cho nên là nó hoạt động hoàn toàn độc lập, các bạn có thể hàn chân linh tinh đều được. Thì ở hai cái chân này thì các bạn hãy hàn cho mình là một chân là cái dây mát, dây mà chúng ta vừa hàn cùng với dây đen ấy, các bạn hàn vào đây cho mình. Đấy, bung rồi. Cái này nó khó ăn đấy nhỉ. Rồi. Thì cái dây khi các bạn lai chế trực tiếp, các bạn độ chế thì các bạn là hàn làm sao cho nó gọn đẹp nhé. Đây là mình hướng dẫn thì mình có thể mình để cái dây nó hơi dài một tí. Thì khi mà các bạn làm trực tiếp cho mình thì các bạn hãy làm sao cho cái dây nó ngắn gọn nhất, các bạn cắt một mẩu ngắn thôi. Để các bạn làm sao cho dây dựa nó gọn, nó không bị lằng nhằng. Còn đây là mình hướng dẫn thì mình làm như vậy, các bạn phải thông cảm. Rồi, thế còn cái chân còn lại của cái vị trí nhận lệnh này thì các bạn sẽ nhận dây mà hàn dây màu trắng này vào đấy. Tức là cái chân gì? Chân ao của cái bo 555 này, các bạn sẽ hàn vào đấy cho mình. Rồi, mình đã hàn xong. Đấy, thì thực ra thì hai cái chân mà chỗ nhận cái tín hiệu điều khiển này thì nó thông với hai cái mối thiếc nằm ở dưới gầm này. Thì các bạn có thể hàn trực tiếp vào hai mối thiếc ở dưới này mà không cần phải hàn vào hai cái cọc sắt này. Thì mình tạm thời thì mình cứ hàn vào đây cũng được. Thì sau khi các bạn độ chế thì tùy các bạn, thì các bạn có thể hàn trực tiếp vào hai cái mối thiếc, vì hai cái chân này nó thông thẳng với hai cái mối thiếc ở dưới này. Rồi, thì mình xin nhắc lại nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ hàn đi. Dây đỏ là dây cấp dương nguồn cho bo 555 này, bo tạo xung này. Đây, bo tạo xung đây. Cái dây đỏ là chúng ta hàn với dương tụ này. Cái dây đen thì chúng ta hàn với mát tụ này. Và tại chân mát tụ chúng ta hàn thêm một dây nữa. Và một dây nữa, cái dây mát đấy thì chúng ta sẽ hàn luôn vào cái chân, một trong hai cái chân nhận lệnh này. Còn cái dây trắng này là dây đầu ao, tức là dây ao là dây tín hiệu xung phát ra từ cái bo 5 này, chúng ta sẽ hàn vào chân còn lại, chỗ cái phần mà nó photo quang nó nhận cái tín hiệu điều khiển này. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành là gì? Việc kết nối cái bo này. Và các bạn nào khi làm xong chúng ta có thể chạy ok rồi, chúng ta sẽ gắn keo cái bo này vào đây, rất là ok luôn, đẹp luôn. Rồi, thế một cái lưu ý nữa là trước khi chúng ta chạy là theo như cái tờ giấy mà mình đã vẽ cho các bạn ấy, thì cái bo 55 này chúng ta mua về ấy, thì mặc định nhà sản xuất người ta đã cài ở vị trí số 1. Như vậy vị trí số 1 nếu tần số phát ra cao nhất là 50 Hz. Được chưa ạ? Thế thì cái bo công suất này của chúng ta thì nó gì? Cái bo công suất này của chúng ta thì nó lại hoạt động là gì? Tần số từ trên 50 Hz đến 300 Hz, tức là gì? Phải cao hơn 50 Hz. Như vậy chúng ta để cái vị trí này số 1 là sẽ không chạy được. Và các bạn sẽ phải gì? Các bạn sẽ phải nhúc cài cái jumper này sang vị trí số 2 cho mình. Khi cài cái jumper này sang vị trí số 2 cho mình ấy, thì cái tần số các bạn đầu ra lúc nào nó cao hơn 50 Hz rồi. Tại vì vị trí số 2 này người ta quy định là gì? Nhỏ nhất là 50 và lớn nhất là gì? 1 kHz. Đấy, tức là nhỏ nhất là gì? Đầu ra là từ 50 Hz đến 1 kHz. Nếu bạn cài ở vị trí số 2, như vậy khi chúng ta chuyển jumper sang vị trí số 2 như này thì cái tín hiệu chân ao dây trắng này chắc chắn sẽ lớn hơn 50. Như vậy là đủ điều kiện để cho cái bo này chạy mà các bạn không cần phải chỉnh gì trong hai cái chiết áp này cho mình. Đấy, các bạn không cần động và chỉnh luôn. Thế còn trong trường hợp mà các bạn muốn là cái block này nó sẽ điều khiển là tăng tua luôn,
tức là nó sẽ chạy ở cái tốc độ gọi là cao cao một tí. Thì các bạn có thể, nếu mà bạn nào có đồng hồ đo xung ấy, đo tần số thì mình có thể đo. Thế nhưng mà mình sẽ hướng dẫn chung cho tất cả các bạn, kể các bạn không có đồ vẫn làm được, chứ không phải bạn nào cũng có đồng hồ để đo được tần số. Cũng như là nhá, mặc dù mình có đồng hồ để đo được tần số, mình sẽ không đo, bởi vì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn nào mà chúng ta có thể, anh em ở vùng sâu vùng xa chúng ta không có điều kiện, thì chúng ta sẽ làm cách đơn giản dễ nhất. Thì các bạn chỉ cần chuyển cho mình jumper sang vị trí số 2 thôi. Thì đây, sau khi mình chạy thử các bạn xem, mình không cần chỉnh gì luôn nhá.